Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phạt học. Đây là series Tứ diệu đế con đường giải thoát. Tập 4. Bạn có thật sự là người bạn nghĩ? Trong tập trước, chúng ta đã phân tích 3 tầng khổ. Khổ nơi thân, khổ nơi tâm và khổ mang tính hiện sinh. Qua đó, khổ không còn là khái niệm trừu tượng mà trở thành điều có thể quan sát trực tiếp trong đời sống hàng ngày của mọi người. Sau khi đã thấy rằng khổ không chỉ nằm ở những đau đớn rõ ràng của thân và tâm, mà còn tồn tại như một trạng thái bất an sâu xa của chính đời sống hiện sinh, câu hỏi tự nhiên tiếp theo là: khổ thực sự nằm ở đâu? Đức Phật không dừng lại ở việc mô tả các biểu hiện của khổ, mà đi thẳng vào cấu trúc của con người để chỉ ra gốc rễ của vấn đề. Và ở đây, Ngài đưa ra một khẳng định then chốt. Một cách tóm lược, năm uẩn bị chấp thủ chính là khổ. Con người thường nghĩ rằng mình là một thực thể thống nhất, có một cái tôi đứng sau suy nghĩ, cảm xúc và hành động. Nhưng khi Đức Phật phân tích con người dưới ánh sáng của tuệ giác, cái gọi là tôi ấy không được tìm thấy như một thực thể độc lập hay bền vững. Thay vào đó, con người được cấu thành bởi 5 nhóm hiện tượng, gọi là ngũ uẩn, xác, thọ, tướng, hành và thực. 5 uẩn này không phải là 5 phần của một cái tôi, mà chính là toàn bộ những gì ta đang kinh nghiệm trong từng khoảnh khắc. Xác uẩn là thân thể vật chất, bao gồm cơ thể sinh học và thế giới vật chất mà thân thể này tiếp xúc. Thọ uẩn là các cảm thọ, tức cảm giác dễ chịu, khó chịu hay trung tính phát sinh khi có sự tiếp xúc. Tưởng uẩn là khả năng nhận biết, phân loại, đặt tên và ghi nhận đối tượng. Hành uẩn là các phản ứng tâm lý, ý định, khuynh hướng và tác ý. Và thức uẩn là dòng ý thức biết đối tượng, luôn sinh khởi cùng với các uẩn còn lại. 5 uẩn này vận hành cùng nhau, liên tục sinh diệt, không có uẩn nào tồn tại độc lập hay làm chủ các uẩn khác. Vấn đề không nằm ở chỗ có 5 uẩn, mà nằm ở chỗ con người chấp thủ vào 5 uẩn ấy. Ta xem thân thể này là tôi, cảm xúc này là của tôi, suy nghĩ này là tôi đang nghĩ, và ý thức này là bản ngã của tôi. Chính sự đồng nhất và bám víu này khiến cho những gì vốn vô thường, biến đổi và không thể kiểm soát trở thành nguồn gốc của khổ. Khi sắc uẩn thay đổi, ta khổ vì thân thể không còn như ý muốn. Khi thọ uẩn đối chiếu, ta khổ vì cảm giác dễ chịu biến mất hoặc cảm giác khó chịu xuất hiện. Khi tưởng uẩn sai lệch, ta khổ vì hiểu lầm, vì đánh giá sai thực tại. Khi hành uẩn bị chi phối bởi tham, sân, si, ta khổ vì chính những phản ứng và lựa chọn của mình. Và khi thức uẩn luôn trôi chảy, không có điểm tựa cố định, ta lại càng bất an vì không tìm thấy một bản ngã ổn định để nương tựa. Đức Phật nhấn mạnh rằng khổ không phải vì 5 uẩn tự thân là xấu hay sai, mà vì ta đòi hỏi từ 5 uẩn những điều mà chúng không thể đáp ứng. Ta muốn thân thể không già, cảm xúc không đổi, suy nghĩ luôn đúng, và ý thức luôn làm chủ được mọi thứ. Nhưng 5 uẩn, đúng theo bản chất của chúng, là vô thường, chịu sự chi phối của nhân duyên và luôn biến đổi. Khi kỳ vọng của ta đi ngược lại bản chất ấy, khổ là điều không thể tránh khỏi. Chính vì vậy, Đức Phật nói rằng, xét cho cùng, ngu uẩn bị chấp thủ là khổ. Câu nói này không phải là một triết lý trừu tượng, mà là một chỉ dẫn thực tiễn. Nó mới gọi con người quay về quan sát trực tiếp kinh nghiệm của chính mình, để thấy rằng khổ không nằm ở một thế giới bên ngoài thù địch, mà nằm trong cách tả đồng nhất bản thân với những gì đang sinh diệt. Khi bắt đầu nhìn 5 uẩn như những tiến trình đang vận hành, thay vì như một cái tôi cần được bảo vệ, một sự chuyển dịch quan trọng xảy ra, ta không còn chống cự thực tại một cách mù quáng mà bắt đầu hiểu nó. Và từ sự hiểu đó, một câu hỏi sâu hơn lại xuất hiện. Nếu khổ phát sinh từ sự chấp thủ vào 5 uẩn, vậy điều gì khiến con người luôn bám víu, luôn muốn nắm giữ và đồng nhất như vậy? Trong tập tiếp theo, chúng ta sẽ đi vào diệu đề thứ 2 để thấy rõ động lực căn bản đứng sau sự chấp thủ ấy. Ái sự khao khát, dính mác và tìm kiếm thỏa mãn trong một thế giới vô thường. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí tuệ Phật học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.